Mấy thứ này đều có thể bán lấy chút tiền. Bà già, cuối cùng cũng tìm được bà rồi. Mau lên, 20 vạn của tôi khi nào thì trả? 20 vạn hả? Đại biêu, là 5 vạn thôi mà. Lãi không cần tính hả? Nhanh lên, trả tiền. Tôi có chút tiền, anh cứ cầm lấy trước. Đợi tôi gom đủ rồi sẽ trả cho anh. Bà coi tôi là ăn mày chắc. Mau trả tiền. Điêu ca, tôi thấy con nhỏ này được đấy. Bán ra chợ đen chắc được 20 vạn. Không được, các người muốn bắt cháu gái tôi đi. Các người làm vậy là phạm pháp. Bắt con nhỏ đó lại cho ta. Không được. Dừng tay. Thằng nhãi, người muốn lo chuyện bao đồng hả? Ta đánh cả ngươi luôn bây giờ. Nếu tôi nhất định phải lo thì sao? Xem ra ngươi muốn kiếm chuyện rồi. Anh em, lên cho ta. Được lắm, thằng nhãi, có chút bản lĩnh đấy. Lên đường đi. Vừa rồi chính là cái tay này đánh mẹ tôi. Tay tôi gãy rồi. Cút. Ngươi cứ đợi đấy. Mẹ, con trai. Có thật là con đã về rồi không? Mẹ, là con đã về rồi, con trai. Mấy năm nay, con đã đi đâu? Con biết không? Ba mẹ tìm con khắp nơi. Ngày nào ba mẹ cũng nhớ, đêm nào ba mẹ cũng mong con quay về. 6 năm rồi. Con làm mẹ lo lắng biết bao nhiêu. Mẹ, con đi lính rồi. Lính đặc chủng, không được phép liên lạc với gia đình. Tốt. Trở về là tốt rồi. Mẹ, bé gái này là ai vậy? Con bé tên là Kỳ Kỳ. Là con của con với Thi Vận. Nó là con của con. Kỳ Kỳ, chẳng phải cháu ngày nào cũng mong ba mẹ sao? Mau, gọi ba đi cháu. Không gọi, ông ấy không phải ba cháu. Ông ấy thật sự là ba của cháu đó. Gọi đi cháu, gọi ba đi. Mẹ, con đi lâu như vậy rồi. Con bé không gọi con là ba, cũng là chuyện thường tình. Kỳ Kỳ, bà nội ơi, cháu khó chịu quá. Mẹ, Kỳ Kỳ đây là... Kỳ Kỳ bị bệnh bạch cầu. Để chữa bệnh cho con bé, ba mẹ đã dùng hết tiền trong nhà rồi. Không còn cách nào khác, ba mẹ mới vay của Sảng Biêu 5 vạn. Nhưng bây giờ, hắn ta bắt ba mẹ trả 20 vạn. Lãi suất cắt cổ là vậy đó. Nhưng từ nay về sau, hắn ta sẽ không dám đến tìm ba mẹ nữa. Thật sao? Phải rồi mẹ. Thi Vận, chẳng lẽ không quan tâm gì đến ba mẹ sao? Không phải đâu. Thi Vận lúc Kỳ Kỳ 2 tuổi bị nhà họ Lâm ép đưa đi rồi. Ba con đến nói lý với họ. Kết quả con bị đánh gãy một chân. Nhà họ Lâm, 6 năm trước các người dìm tôi xuống sông Đông Giang. Bây giờ các người lại bắt cóc vợ tôi, đánh ba tôi bị thương. Mối thù này không trả, tôi thề không làm người. Phải rồi, nghe nói Thi Vận sắp gả cho thiếu gia nhà họ Triệu rồi. Đám cưới sẽ diễn ra sau 1 tuần nữa. Thi Vận sắp cưới rồi sao? Cô ấy chẳng lẽ quên tôi và con rồi sao? Không phải đâu. Những cô gái con nhà quyền quý như Thi Vận đôi khi thật sự là thân bất do kỷ. Mẹ yên tâm, nếu Thi Vận bị ép buộc, con nhất định sẽ cứu cô ấy về. Không được đâu, nhà họ Lâm thế lực lớn, người đông, chúng ta không thể chọc vào họ. Mẹ, con trai của mẹ không còn là tên vô dụng năm xưa nữa rồi. Một cái nhà họ Triệu còn con, căn bản không đáng nhắc tới. Lão Diệp, ông xem ai về kia. Ba. Tiểu Phàm, con về rồi. Ba, tóc của ba già rồi. Mấy năm nay con đã đi đâu vậy? Con trai đi lính rồi, lại còn là lính đặc chủng nữa. Tốt, trở về là tốt rồi. Ba, mẹ, từ nay trở đi con sẽ không để ba mẹ phải chịu uất ức nữa, càng không để ba mẹ phải khổ. Con trai, mẹ không yêu cầu con phải làm nên trò trống gì, chỉ cần con và Kỳ Kỳ bình an vô sự là được rồi.
Chỉ tiếc là Kiki. Mẹ, mấy năm nay ở trong quân đội, con đã học được một số y thuật. Yên tâm đi, con nhất định sẽ nghĩ cách chữa khỏi cho Kiki. Thật sao? Vậy thì tốt quá. Chỉ là để chữa khỏi bệnh cho Kiki, hiện tại con còn thiếu một thứ. Thiếu thứ gì vậy? Thôi, mẹ, nói với mẹ cũng không biết đâu. Sau này sẽ biết. Muốn chữa khỏi cho Kiki, nhất định phải luyện cửu chuyển kim đan. Nhất định phải có lò luyện đan thượng hạng mới được. Ở trần gian, lò luyện đan cực kỳ hiếm có, giá cả tự nhiên cũng rất đắt đỏ. Nhưng mà hiện tại tôi lại không có một xu dính túi. Phải làm sao bây giờ? Có rồi. Tiền khám 10 vạn. Thằng nhóc này muốn tiền muốn điên rồi hả? 10 vạn chỉ là giá khởi điểm. Nếu gặp phải bệnh nan y, ít nhất cũng 100 vạn trở lên. Tóm lại, chỉ cần bệnh nhân còn thoi thóp, tôi đều có thể chữa. Đến cả viện trưởng bệnh viện Giang Thành số 1 cũng không dám nói như vậy. Thằng oắt con, không sợ gió lớn thổi bay lưỡi người hả? Đi. Chém giáo ghê vậy. Nói chị được là chị được. Ta thấy người muốn lên trời rồi đấy. Không cần nhìn nữa, chắc chắn là thằng lừa đảo. Mau báo cảnh sát đi. Tiên sinh, ngài thật sự bệnh gì cũng chữa được sao? Đương nhiên. Vậy phiền ngài đi theo tôi một chuyến. Mẹ, Khuynh Thành, vừa rồi nghe Giang thần y nói ba con không còn sống được bao lâu nữa. Có thật không? Nếu ba con qua đời, vậy mẹ sống còn có ý nghĩa gì nữa? Phu nhân, người mất không thể sống lại. Phu nhân vẫn nên nén bi thương. Đúng vậy. Đến cả Giang thần y cũng không chữa được. Cho dù là ai đến, e rằng cũng bó tay. Căn bệnh này tôi có thể chữa. Vị này là... Mẹ, đây là thần y con mời đến. Anh ấy nói bệnh gì cũng chữa được. Bệnh gì cũng chữa được. Chưa có ai dám trước mặt lão phu nói khoác như vậy. Xin hỏi, anh tốt nghiệp học viện y nào vậy? Tôi không phải tốt nghiệp học viện y. Người này ngươi mời từ đâu đến vậy? Chính là ta. Mời từ phố đi bộ đến. Phố đi bộ? Hóa ra là một tên lang băm lừa đảo, dám lừa tiền đến tận nhà họ Liễu ta. Tin ta lập tức báo cảnh sát bắt người nhốt vào tù không? Phu nhân, bệnh tình của vị bệnh nhân này chỉ có ta mới chữa được. Ta chỉ hỏi ngươi một câu, chữa hay không chữa? Chữa. Ta chữa. Tiền khám bệnh 1000 vạn không thành vấn đề. Chỉ cần cứu sống được Bảo Quốc, bao nhiêu tiền cũng được. Mẹ thật sự tin hắn sao? Chỉ cần còn một tia hy vọng, mẹ cũng không muốn bỏ lỡ. Ngươi tốt nhất là chữa khỏi cho cha ta. Nếu không, ta sẽ không để ngươi ra khỏi cửa này. Tránh ra. Gia chủ Liễu mắc phải không phải bệnh thương, mà là tà túy nhập thể. Trước khi ông ấy phát bệnh, có từng đến nơi nào âm khí nặng không? Cha tôi đã đến nghĩa trang tế lễ ông nội tôi. Vậy thì đúng rồi. Yêu nghiệt, bản tiên tôn ở đây, còn không mau hiện nguyên hình. Phá. Ba, chồng. Thần tiên. Xin Diệp thần y thu nhận tôi làm đồ đệ. Thu đồ đệ thì thôi vậy, nhưng khi rảnh rỗi ta sẽ chỉ điểm đôi chút. Rất vinh hạnh. Tôi làm sao thế này? Chồng, ông bị bệnh nặng một trận, là vị tiểu thần y này cứu ông sống lại. Tiểu thần y là ân nhân cứu mạng của tôi. Xin nhận tại hạ một lệnh. Liễu gia chủ bệnh nặng mới khỏi, không cần như vậy. Bên trong có 100 triệu, mật mã là 6 số 0, coi như là tiền khám bệnh của ngươi. Đây là thẻ phòng của biệt thự Đế Vương số 1, khu Đế Vương. Tặng căn biệt thự này cho Diệp tiên sinh. Vẫn chưa biết tiên sinh tên là gì?
Diệp Bắc Huyền. Sư phụ. Chúng ta nhất định phải kết giao với người này. Hắn rất có khả năng là một vị tông sư y võ song tu. Cái gì? Đại tông sư? Tuy ta chưa từng gặp, nhưng ta biết tứ đại chiến thần của Long Thành đã đạt đến cảnh giới này. Ba, vậy ý của ba là vị Diệp tiên sinh này thực lực ngang ngửa với tứ đại chiến thần? Đúng vậy. Nếu Liễu gia chúng ta có thể ôm được cái đùi này, chúng ta có thể trở thành một trong những tài phiệt hàng đầu Long Quốc. Kỳ Kỳ, con có thích cái cặp sách đó không? Không thích. Xấu ôm, lại còn đắt. Cái đó bao nhiêu tiền? Xin chào, cái này thì sao? Được đặt làm riêng từ xưởng phim hoạt hình, 500 đồng. Đắt quá, con không mua. Ông bà kiếm tiền mua thuốc cho Kỳ Kỳ. Cặp sách của con vẫn chưa hỏng, vẫn còn đeo được mà. Kỳ Kỳ, ba có tiền, mua được. Sau này ba sẽ kiếm tiền nuôi con, được không? Kỳ Kỳ bị bệnh rồi, sắp qua đời rồi. Mua về cũng vô dụng. Thật ra con biết con bị bệnh, mà còn bệnh rất nặng. Các bạn đều nói con là đồ xui xẻo, phải tốn rất nhiều tiền. Kỳ Kỳ, con tin tưởng ba. Ba có cách chữa khỏi cho con. Không chỉ chữa khỏi bệnh cho con, mà còn bình an vô sự, đưa con đi gặp mẹ. Vậy chúng ta móc ngoéo nhé. Móc ngoéo treo ngược 100 năm, không được nuốt lời. Ba. Con gọi ta là gì? Ba. Thi Vận, con gái chúng ta cuối cùng cũng nhận ta rồi. Nó còn nói nhớ em nữa. Đợi đi, vài hôm nữa tôi sẽ đến đón em về. Alo, ngày mai một trong tứ đại gia tộc Giang Thành, Chu gia sẽ tổ chức một buổi triển lãm pháp khí. Ngài có hứng thú tham gia không? Pháp khí? Kỳ Kỳ, xin lỗi con. Mẹ không thể về thăm con được. Con đừng giận mẹ nhé. Đại tiểu thư, lại nhớ con gái rồi sao? Mau cất ảnh đi. Vài ngày nữa là hôn lễ của cô và đại thiếu gia Triệu gia rồi. Nếu vì những chuyện này mà đắc tội với Triệu gia thì hỏng bét. Mẹ Ngô, tôi biết rồi. Diệp Phàm, linh hồn anh trên trời nhất định phải phù hộ cho Kỳ Kỳ khỏe mạnh trưởng thành. Diệp tiên sinh, còn vị này là Chu Bảo Thành, gia chủ Chu gia, rất thích đạo pháp, bình thường thích sưu tầm pháp khí. Hôm nay chúng tôi sẽ để ông ấy giới thiệu một chút. Đây chính là Diệp tiên sinh mà ba cô thường nhắc đến. Diệp tiên sinh, mời đi lối này. Diệp tiên sinh, những vật phẩm tôi trưng bày ở đây đều là tôi bỏ ra cả đời tâm huyết, từ khắp nơi trên thế giới sưu tầm mà có. Đây là một miếng mạc kim phù, tương truyền thời Tam Quốc, Tào Tháo đã lập ra 18 mạc kim hiệu úy để đào mộ, gây quỹ. Tấm mạc kim phù trong tay tôi chính là một trong số 18 cái đó. Chu Tam gia, ngài chắc chắn đây là mạc kim phù nguyên bản? Nếu là thật thì rất có giá trị khảo cổ đấy. Tam gia nói là thật thì chắc chắn không sai được. Cũng phải nghĩ lại xem. Đồ tầm thường Tam gia mà thèm để mắt tới sao? Tam gia, không biết cái mạc kim phù này có thể nhượng lại không? Tôi nguyện trả 1000 vạn. Diệp tiên sinh,
Đây là một xá lợi tử của một vị pháp sư Indonesia. Sau khi tọa hóa mà thành, tổng cộng có 108 viên. Đây là một trong số đó. Tôi cũng từng nghe chuyện này. Vị cao tăng này sau khi viên tịch được hoàng tộc Indonesia truy phong là Bồ Tát. Tương truyền sau khi vị cao tăng này tọa hóa, xá lợi tử được tạo thành từ đó, mang theo pháp lực của ngài lúc còn sống, có thể tiêu tai giải nạn. Diệp tiên sinh, ngài thấy những thứ này thế nào? Những thứ ở đây chẳng qua chỉ là đồ cổ tầm thường thôi, chẳng có gì thú vị cả. Người trẻ, tôi rất muốn biết cậu lấy tự tin ở đâu ra mà dám coi thường những thứ tôi giới thiệu. Thì sao? Mấy thứ này mua về, ngoài việc làm màu và nghiên cứu ra, thì rốt cuộc cũng chỉ là phàm vật, căn bản không thể gọi là pháp khí. Khẩu khí thật lớn. Vậy tôi hỏi cậu, thứ gì mới được coi là bảo vật? Theo tôi, chỉ có những thứ hàm chứa thiên địa pháp tắc mới xứng đáng là pháp khí chân chính. Ví dụ như phù lục của đạo gia, một tờ ngũ lôi phù có thể hiệu lệnh sấm sét, hay như phi kiếm, chỉ cần một ý niệm là có thể phi kiếm hành trong nháy mắt vạn dặm. Diệp tiên sinh, trên đời làm gì có những thứ như anh nói. Các người chưa thấy không có nghĩa là không có, cho nên tôi mới nói những thứ ở đây đều là rác rưởi. Cậu nói gì? Tam gia, vị huynh đệ này đã có nhãn lực cao như vậy, sao không lấy trấn điếm chi bảo ra cho cậu ta xem? Tiểu tử, hôm nay ta sẽ cho ngươi mở mang tầm mắt. Cổ kính này là trấn quán chi bảo của buổi triển lãm pháp khí lần này. Ta gọi nó là U Minh cổ kính. Vì cổ kính này mà đã có vài tên đào mộ bỏ mạng, trải qua nhiều lần chuyển giao mới đến tay ta. Chẳng phải chỉ là một mặt kính đồng thôi sao? Làm gì mà thần bí thế? Ngươi hãy nhìn kỹ cổ kính này xem. Có ma. Bây giờ ngươi nhìn lại xem. Ma nữ đâu mất rồi? Không thể nào. Đây chỉ là một danh khí nhiễm chút ít ma lực mà thôi, căn bản không thể gọi là pháp khí, chẳng có gì thú vị. Tôi đi đây. Khoan đã. Liễu đại tiểu thư, người trẻ tuổi cô dẫn đến này, tuổi còn trẻ mà khẩu khí không nhỏ. Diệp tiên sinh là bằng hữu của tôi, anh ấy tinh thông y thuật, đã từng cứu mạng cha tôi. Người trẻ tuổi, những thứ này cậu đều không để mắt sao? Vậy thì hãy xem bảo bối mà lão phu mang đến. Cái này thế nào? Tôi thấy cũng chẳng có gì đặc biệt. Lão phu sẽ cho ngươi mở mang tầm mắt. Pháp khí. Pháp khí chân chính. Đại sư, tôi trả 50 triệu. Không, 100 triệu. Tôi mua pháp khí này. Tôi trả 200 triệu. 300 triệu. Thế nào? Biết thế nào là pháp khí chân chính rồi chứ? Trong bát quái này khắc 8 loại phù chú khác nhau, từ đó hình thành một trận pháp nhỏ. Ở trong khu vực này, cơ thể con người sẽ luôn luôn được linh khí tưới nhuần. Tốt. Không ngờ ngươi còn nhận ra pháp khí này, coi như người có chút bản lĩnh. Chỉ tiếc bát quái này đã không chịu nổi nữa rồi, dùng không được mấy lần nữa đâu. Mọi người hãy xem vết nứt trên đó. Nó không phải vân tự nhiên, mà là do dùng quá nhiều lần, sắp phân ly rồi. Câm miệng, người dám. Người bày cái bẫy này, lấy một món pháp khí sắp hỏng, lừa gạt hết thảy phú hào Giang Thành đến đây. Mục đích cuối cùng của ngươi e rằng là Chu Tam gia phải không? Đại sư, những gì hắn nói là thật sao? Tiểu tử, ngươi dám phá hỏng chuyện tốt của lão phu sao? Chẳng lẽ ngươi còn muốn động thủ hay sao? Ngươi phá hỏng chuyện tốt của ta, ta sao có thể tha cho ngươi được? Thứ này không phải pháp khí. Vậy cái này thì sao?
Pháp sư, đây là pháp thuật gì vậy? Tiểu tử, ngươi không sợ sao? Diệp Phàm, mau tránh ra, hắn sẽ lấy mạng ngươi. Chỉ với cái thứ oan hồn còn con như ngươi, ta còn tưởng ngươi có bản lĩnh gì ghê gớm lắm chứ. Xem ngươi ngủm đến nơi rồi, miệng mồm còn cứng được nữa không? Yêu nghiệt nhỏ nhoi, không đáng. Thôi được, hôm nay ta sẽ cho ngươi thấy thế nào mới là pháp khí chân chính. Lôi lai. Đây là lôi pháp của thiên sư. Đại sư, tôi không dám nữa. Đệ tử không dám nữa. Đại sư, đệ tử không dám nữa. Cút đi. Nếu còn để ta thấy ngươi bước chân vào Giang Thành nửa bước, ta nhất định đánh cho ngươi hồn phi phách tán. Dạ. Diệp tiên sinh. Không, Diệp đại nhân, tôi biết ngài pháp lực vô biên, thần thông quảng đại. Cái tên họ Hoàng kia, thứ gà đất gì đó, Chu Bảo Thành. Ta hỏi ngươi một câu, Chu gia các ngươi có nguyện thần phục ta không? Diệp tiên sinh, Chu gia chúng tôi nguyện lấy ngài làm tôn chủ. Tiền gia chúng tôi nguyện lấy Diệp tiên sinh làm tôn chủ. Tôn gia chúng tôi nguyện lấy Diệp tiên sinh làm tôn chủ. Nhớ kỹ những lời các ngươi nói hôm nay. Ta tên là Diệp Bắc Huyền. Khuynh Thành, chúng ta đi. Triệu gia chủ, nghe nói Giang Thành xuất hiện một vị thần nhân, tên là Diệp Bắc Huyền, tự xưng là tiên tôn, có thể triệu hồi cửu thiên thần lôi. Không ít gia tộc ở Giang Thành đều tôn sùng người này. Giang Thành sắp có biến động lớn rồi. Ta cũng nghe nói rồi. Nếu có thể được vị tiên tôn này để mắt tới, hai nhà chúng ta sẽ như rồng bay lên trời. Nhưng nghe nói vị Diệp tiên tôn này là cao nhân ẩn giật. Việc này phải xem duyên phận thôi. Đúng rồi, việc chuẩn bị hôn lễ thế nào rồi? Triệu gia chủ cứ yên tâm, ta đã sắp xếp tại khách sạn Vân Đỉnh Thiên Cung, sẽ không làm lỡ hôn kỳ của tiểu nữ và quý công tử đâu. Tốt. 3 ngày sau. Ngươi là ai? Ta tìm Lâm gia chủ, Lâm Thái Sơn, gia chủ nhà chúng tôi đi tham dự hôn lễ của đại tiểu thư rồi. Chuyện này ngươi cũng không biết sao? Hôn lễ đại tiểu thư nhà chúng tôi hôm nay thành hôn với công tử Triệu gia, Triệu Vân Hiên, cả đế đô đều biết. Ngươi là tên nhà quê nào mò tới đây vậy? Xin hỏi hôn lễ được tổ chức ở đâu? Tại khách sạn Vân Đỉnh Thiên Cung. Tạm biệt. Mọi người đều biết Lâm Thái Sơn ta chỉ có một đứa con gái này, Lâm Thi Vận. Hôm nay cuối cùng cũng đến lúc ta yên tâm giao con gái cho người khác rồi. Lúc này ta này vụng về, không nói nhiều nữa. Mong hai đứa vợ chồng son hạnh phúc viên mãn, vợ chồng thuận hòa. Cạn. Cảm ơn các vị thân bằng hảo hữu bận rộn trăm công nghìn việc vẫn dành thời gian đến tham dự hôn lễ của con trai ta, Triệu Vân Hiên và Lâm Thi Vận. Ta chúc hai người trăm năm hạnh phúc, đầu bạc răng long. Hôm nay Triệu Tứ Hải ta chỉ có một chữ vui. Nào, ta cạn ly trước. Chúng tôi nhận được một tấm thiệp mời, nói nhất định phải đích thân trình lên cho lão ra xem. Diệp Bắc Huyền tiên tôn sắp giá lâm, khiến cả Giang Thành chấn động. Diệp Bắc Huyền, Diệp tiên tôn cũng sắp đến bái yết hôn lễ nhà họ Triệu chúng tôi ở Giang Thành. Nhà họ Triệu chúng tôi quyền quý nhất, ai dám không phục? Xui ra, ông nói gì cơ? Diệp Bắc Huyền muốn đến sao? Chính là kẻ có thể triệu hồi thiên lôi, Diệp Bắc Huyền đó sao, chứ còn ai nữa? Ai còn dám ở Giang Thành tự xưng là tiên tôn nữa chứ? Bang chủ Hắc Long Bang, Vương Hắc Long tặng ngọc như ý thời minh một chiếc. Chủ tịch tập đoàn Dung Tín tặng tượng Phật bằng vàng thời thanh một pho. Mã ra Giang Thành
Tặng binh sứ thời Tống một chiếc. Tại hạ tặng một cỗ quan tài, chúc Triệu gia chủ thăng quan phát tài, đại cát đại lợi. To gan, ngươi là ai, dám quấy rối hôn lễ của con ta? Cha, hắn chính là Diệp Phàm mà con đã kể với cha. Thì ra ngươi chính là Diệp Phàm. Hắn không phải đã qua đời rồi sao? Ta lúc đó tận mắt thấy hắn bị nhét vào bao tải, ném xuống sông Lan Thương rồi. Trước đây ta quả thật đã qua đời. Sở dĩ không nuốt trôi cục tức này chính là vì muốn quay lại trả thù các ngươi. Đám lão già này, ngươi chưa qua đời thì đã sao? Triệu gia ta bây giờ là một trong tứ đại gia tộc Giang Thành, quyền thế ngập trời. Con trai ta bây giờ là Tân Võ Đạo Tông sư. Ngươi chỉ là một thằng nhãi danh, ngươi có thể làm gì Triệu gia ta? Lão già thối tha nhà ngươi, cái quan tài này là chuẩn bị cho ngươi đấy. Hôm nay Triệu gia diệt môn. Nhãi danh, ta thật không biết ngươi lấy đâu ra can đảm dám nói câu đó. Hôm nay là ngày đại hỷ của ta, danh gia vọng tộc Đế Đô đều đến, quan khách nườm nượp. Hơn nữa Diệp Tiên Tôn sắp giáng lâm, ngươi dám ở đây gây rối, ngươi chỉ tìm đường tử thôi. Ngươi nói không sai, hôm nay quả thật có người sẽ ngủm. Nhưng người đó là ngươi. Ngươi thật sự là quá ngông cuồng. Ta bây giờ cho ngươi một cơ hội, lập tức quỳ xuống dập đầu cho ta 3 cái. Ta xem như ngươi là bạn trai cũ của Thi Vận, có thể tha cho ngươi một con đường sống. Xin lỗi, con đường sống này ngươi hãy giữ lại cho mình đi. Ta không cần ngươi chừa đường sống cho ta. Thằng danh con, ngươi rõ ràng biết hôm nay là Vương Hắc Long, ngày đại hỷ của Triệu công tử, còn đến quậy phá. Triệu công tử đã rộng lượng tha cho ngươi một con đường sống. Ngươi không những không biết trân trọng mà còn ở đây ăn nói hàm hồ. Hôm nay cho dù Triệu công tử có lòng từ bi tha cho ngươi, Hắc Long bang ta cũng sẽ không bỏ qua cho ngươi. Cờ hó ngoan, ngươi nói cái gì? Ngươi không làm lại cứ thích làm cờ hó. Thú vị thật. Thằng oát con, ngươi cũng gan thật đấy. Nhưng ta lại thích những người như vậy. Ta quyết định tạm thời không lấy mạng ngươi. Ta muốn cho ngươi tận mắt chứng kiến ta và Thi Vận bái đường thành thân. Vậy sao? Nhưng ta không nói không lấy mạng ngươi. Được lắm nhóc con, ngươi không biết điều phải không? Còn quay lại làm gì? Cút, mau cút đi. Thi Vận, tôi cam tâm tình nguyện làm người phụ nữ của Triệu công tử. Triệu công tử là nhân trung Long Phượng Giang Thành, còn ngươi chỉ là đồ bỏ đi. Còn không mau cút. Thi Vận, những điều ngươi nói đều là thật sao? Đúng vậy. Lúc trước tôi không hiểu chuyện mới để ý đến ngươi, bây giờ tôi mới hiểu. Chỉ có Triệu công tử mới xứng làm đàn ông của tôi. Tiểu tử, ngươi có nghe thấy không? Người Thi Vận thật lòng yêu là ta. Thi Vận, ngươi chẳng lẽ không muốn xem con gái ruột của ngươi? Ngươi nói là Kỳ Kỳ, hôm nay nó cũng tới đây. Kỳ Kỳ, ba, ngươi không phải nói cái nhiệt trùng này sống không nổi nữa sao? Điều này không thể nào. Nó trúng phải kỳ độc của Triệu gia ta, đã mắc bệnh bạch cầu rồi. Được rồi, thì ra người hạ độc con gái ta là ngươi. Là ta hạ độc thì sao? Cái nhiệt trùng này vốn dĩ không nên sống. Kỳ Kỳ, mẹ, ngủ đi. Hộ thân pháp chú, sao có thể như vậy? Thật cảm động. Diệp Phàm, ta phải cảm ơn ngươi cho ta xem một màn kịch cảm động như vậy. Càng phải cảm ơn ngươi dẫn theo nghiệt chủng này tự chui đầu vào lưới, tiết kiệm thời gian cho chúng ta đi tìm các ngươi. Ta cũng phải cảm ơn ngươi tập hợp toàn bộ Triệu gia về đây để khỏi phải tốn công đi tìm từng người mà lấy mạng. Thi Vận, chọn ta hay chọn hắn? Sau này mẹ không ở bên con phải nghe lời ba, biết chưa? Ta có thể gả cho ngươi, nhưng ta có một điều kiện. Điều kiện gì? Thả Diệp Phàm và con gái ta. Diệp Phàm, hôm nay là ngày cưới của ta và Thi Vận không nên thấy máu dẫn theo con của ngươi. Cút ngay cho ta. Nếu ta nói không cút thì sao? Vậy ngươi chính là không biết điều rồi.
Thi Vận, ngươi cũng thấy rồi đấy, không phải ta không buông tha hắn, mà là tự hắn tìm đường tử. Diệp Phàm, ngươi nghe ta khuyên một câu, dù ngươi không vì mình mà nghĩ, cũng phải vì con gái chúng ta mà nghĩ. Thi Vận, thực ra ta có thể không đi, những người này trong mắt ta chỉ là một lũ sâu kiến. Diệp Phàm, sự việc đến nước này ngươi vẫn chưa nhận rõ tình hình sao? 6 năm trước đã ngủ một lần rồi, chẳng lẽ ngươi còn muốn ngủ thêm lần nữa? Chính vì 6 năm trước ta đã ngủ một lần, ta mới biết nỗi đau mất đi người thân. Ta sau này sẽ không để chuyện này xảy ra nữa. Thi Vận, Diệp Phàm, hôm nay nếu ngươi không đi, ta sẽ ngủ trước mặt ngươi. Diệp Phàm, ngươi muốn ngủ thì ngủ, đừng kéo Thi Vận theo, cút ngay cho ta. Nếu ta nói không thì sao? Ngươi ngủ thì ngủ, đừng có lôi Thi Vận vào chuyện này. Gia đình ba người chúng ta mới là trời sinh một cặp, nếu không có ngươi cướp đoạt tình cảm, gia đình ba người chúng tôi sẽ sống rất ấm áp. Chỉ bằng ngươi, ngươi nghĩ ngươi xứng với Thi Vận sao? Ngươi không xứng với Thi Vận là ngươi. Thật nực cười, ta thân là con trai của Triệu gia, một trong tứ đại gia tộc Giang Thành, từ nhỏ đã văn võ song toàn, được người ta gọi là Giang Thành Chú Long, sau lại đến Côn Lôn Sơn bái sư tu hành, hiện tại đã đạt đến hóa phàm cảnh, tương lai nhất định sẽ đưa Triệu gia lên vị trí gia tộc đệ nhất Giang Thành. Ngươi lấy gì mà so với ta? Ta không so được với ngươi. Vậy còn Diệp Bắc Huyền thì sao? Diệp Bắc Huyền thân là tiên tôn, có pháp thuật đoạt thiên địa tạo hóa, di tinh hoán nguyệt, ta đương nhiên là không thể so sánh được, nhưng nghiền nát ngươi thì đủ rồi. Vậy ta nói cho ngươi biết thêm một chuyện nữa, ta chính là Diệp Bắc Huyền. Diệp Tiên Tôn là người phương nào? Đó là bậc cao nhân, y võ song tu, là lục địa chân tiên, đứng trên vạn người, lại là kẻ mà ngươi có thể mạo danh được sao? Ta còn nói cho ngươi biết, Diệp Tiên Tôn sắp đến rồi, đến lúc đó cho dù ta không động thủ với ngươi, lão nhân gia cũng sẽ không tha cho ngươi đâu. Ngươi còn không đi, ngươi thật sự muốn thấy ta ngủm trước mặt ngươi sao? Ngươi sẽ không ngủm, chúng ta đều sẽ không ngủm. Được lắm, xem ra cũng không hoàn toàn là phế vật. Thú vị, ta biết. Giờ phút này tất cả mọi người ở đây đều muốn lấy việc áp chế ta làm vinh hạnh, nhưng các ngươi đều không đủ tư cách. Được, được lắm. Nhìn khắp cả Long Quốc, ngươi là kẻ duy nhất dám khiêu khích Triệu gia ta. Nếu ngươi đã muốn đối đầu với Triệu gia ta như vậy, vậy ta sẽ thành toàn cho ngươi. Người đâu? Trước tiên đánh gãy tứ chi của hắn, sau đó ta muốn cho hắn tận mắt chứng kiến ta thành hôn với Thi Vận. Dừng tay. Đại tiểu thư Liễu gia, xem ra cô muốn bảo vệ hắn rồi. Chuyện này hình như không phải là chuyện anh nên lo lắng. Điều anh nên làm bây giờ là lập tức xin lỗi, có lẽ còn có thể bảo toàn được cho Triệu gia các người. Nếu tôi không hiểu sai thì tôi không lập tức quỳ xuống xin lỗi, hắn sẽ diệt Triệu gia tôi. Đúng vậy, ghê gớm thật. Không cần nói đến việc Triệu gia tôi tối nay sẽ được diện kiến vị đại nhân vật đứng trên vạn người kia, một bước lên trời. Chỉ riêng cơ nghiệp của Triệu gia tôi tại Giang Thành hưng thịnh 50 năm vững vàng không ngã, trừ phi hắn có gì đó, một thân phận bất khả chiến bại, bằng không hắn lấy gì mà diệt Triệu gia? Chỉ bằng cái miệng của hắn sao? Triệu công tử, ta khuyên ngươi bây giờ đừng có ngông cuồng như vậy. Liễu gia tuy là một trong tứ đại gia tộc Giang Thành, nhưng ai ai ở Giang Thành cũng biết Triệu gia ta mới là gia tộc có thực lực nhất Giang Thành. Ngươi chỉ là một Liễu gia đại tiểu thư, có tư cách gì mà lên mặt với ta? Vậy sao? Thế còn ta thì sao? Chu gia chủ, sao ngài lại đến đây? Ta hôm nay đến đây chính là muốn dạy dỗ ngươi, kẻ không biết trời cao đất dày là gì. Hắn chẳng phải là Diệp Phàm sao? Ngài quen hắn? Chu lão, không cần phải phí lời với hắn. Vâng, Diệp tiên sinh. Chu Bảo Thành, ngươi hôm nay là đến phá đám hả? Lão phu không có ý đó, nhưng nếu các ngươi muốn động đến Diệp tiên sinh thì Chu gia ta sẽ bảo vệ hắn. Ngươi và ta đều là tứ đại gia tộc Giang Thành, hà tất phải vì một người ngoài mà tranh đấu? Các ngươi thật là có mắt như mù. Diệp tiên sinh lật tay làm mây, úp tay làm mưa, chỉ cần động một ngón tay là có thể khiến Triệu gia hóa thành cho bụi. Sao nào? Bây giờ tứ đại gia tộc Giang Thành hai nhà đứng về phía ta, ta có thể mang Thi Vận đi rồi chứ? Tứ đại gia tộc Giang Thành, Triệu gia, Lâm gia, Chu gia, Liễu gia, ngươi bây giờ đã tìm được hai nhà đứng về phía ngươi, nhưng cũng chỉ là 2 đấu 2, hòa nhau thôi. Ngươi đừng có đắc ý quá sớm. Vậy sao? Lâm Thái Sơn, ta bây giờ hỏi ngươi, ngươi đứng về phía nào? Ta chọn đứng về phía Diệp Phàm. Được, bỏ tối theo sáng, chưa muộn đâu. Lâm Thái Sơn, ngươi nỡ để bảo bối nữ nhi của ngươi gả cho tên phế vật này sao? Ai là phế vật? Còn chưa chắc đâu. Tốt, Diệp Phàm, ta không ngờ Chu gia và Liễu gia lại đứng về phía ngươi. Ngươi hãy mang Lâm Thi Vận đi đi,
Ba, sao ba có thể để hắn mang Thi Vận đi? Thi Vận là con dâu của Triệu gia ta. Đồ vô dụng, cả ngày chỉ gây rắc rối cho ta. Ngươi hãy tự kiểm điểm lại mình đi. Diệp Phàm, 6 năm qua ngươi đã đi đâu? Ngươi đã thuyết phục Liễu gia và Chu gia ủng hộ ngươi như thế nào? Thật ra năm đó, sau khi ta bị Triệu gia ném xuống sông, có một lão đạo sĩ đã cứu ta. Hơn nữa, ông ấy còn truyền thụ cho ta một số y thuật. Ta chỉ giúp Liễu gia và Chu lão gia tử một việc nhỏ thôi mà. Cho nên hai người họ nợ ta một ân tình. Ra là vậy. Vậy họ nói cái tên Diệp Bắc Huyền là ai vậy? Cái đó ta không biết. Kiki, Tiểu Phàm, mau gọi xe cấp cứu. Nhanh gọi điện thoại. Alo, 120 hả? Bệnh viện. Bác sĩ, con gái tôi sao rồi? Là mẹ của Diệp Kỳ phải không? Phải, tôi đây. Triệu chứng hiện tại của Diệp Kỳ đã đến giai đoạn cuối của bệnh bạch cầu. Chúng tôi hiện đang chuẩn bị tiến hành điều trị bảo tồn cho cháu, tức là khả năng hồi phục không còn lớn nữa. Mọi người hãy chuẩn bị tâm lý. Thi Vận, em yên tâm, anh dù lên 9 tầng trời, xuống tận U Minh, cũng nhất định sẽ giành lại mạng sống cho Kỳ. Con trai, con không phải giỏi y thuật sao? Xem có cách nào khả quan không? Cách thì có, nhưng con cần mượn một chút ngoại lực. Ngoại lực gì? Con cần một lò luyện đan. Lò luyện đan? Mẹ đừng lo lắng nữa, con nhất định sẽ chữa khỏi bệnh cho Kỳ. Thôi nào, cả nhà ba người vừa mới đoàn tụ. Kỳ lại. Tôi khuyên mọi người đừng làm những việc vô ích nữa. Hiện nay trong nước, bệnh bạch cầu giai đoạn cuối, khả năng điều trị khỏi vẫn chưa có. Diệp tiên sinh, vô sự bất đăng tam bảo điện. Giờ đến đây là vì chuyện gì vậy? Tôi muốn hỏi, chỗ nào bán lò luyện đan? Gần đây tôi đang cần dùng gấp. Lò luyện đan? Chẳng lẽ Diệp tiên sinh còn là một luyện đan sư? Tại hạ biết đôi chút. Hiện nay Long Quốc Võ Đạo Tông sư đã là vạn người mới có một. Hơn nữa, luyện đan sư cũng gần như tuyệt tích. Diệp tiên sinh lại có thể đan võ song tu, thật khiến lão hổ bội phục. Ông vẫn chưa trả lời câu hỏi của tôi. Lò luyện đan. Tôi nhớ ra rồi. 2 ngày tới có một buổi đấu giá ở Đế Đô có lò luyện đan. Đến lúc đó tôi sẽ bảo Khuynh Thành đi cùng cậu. Được, vậy cứ quyết định như thế. 3 ngày sau. Diệp tiên sinh, mời lên xe. Rất vui vì mọi người đã đến. Buổi đấu giá lần này vẫn là quy tắc cũ. Chúng tôi sẽ đấu giá một số thứ mà tu sĩ cần. Đan dược hiện tại trong nước, cũng như trọng điểm của phiên đấu giá lần này chính là một lò luyện đan. Hoan nghênh mọi người tích cực tham gia đấu giá để có được món đồ ưng ý. Vậy thì vật phẩm đầu tiên là một bộ công pháp địa cấp trung kỳ, tên là Liệt Diễm Trảm. Giá khởi điểm là 1.000 vạn. 1.000 vạn? Chỉ với 1.000 vạn mà muốn có được công pháp địa cấp? Ta ra 2.000 vạn, 3.000 vạn, 5.000 vạn. Một bộ công pháp rác rưởi như vậy mà cũng đòi 5.000 vạn. Đầu óc bị lừa đá hả? Diệp tiên sinh, ngài có hứng thú với công pháp này sao? Không, tôi chỉ thấy một bộ công pháp rác rưởi thế này mà lại có thể được trả giá cao như vậy. Diệp tiên sinh, công pháp chia làm thiên, địa, huyền, hoàng 4 cấp bậc. Cấp bậc địa cấp trung kỳ này đã được coi là rất khó có được rồi. Vậy còn lò luyện đan thì sao? Thông thường có thể bán được bao nhiêu tiền? Tôi nhớ mang máng lần trước lò luyện đan được bán với giá 300-400 triệu. Trời đất, đắt vậy sao? Vậy nếu tiền của tôi không đủ thì có thể dùng đồ của mình để đấu giá không? Được chứ. Ra khỏi cửa rẽ phải, đi đến cuối đường có một phòng giám định chuyên giải quyết nhu cầu của khách hàng. Nhưng đây không phải là phiên đấu giá bình thường. Những vật phẩm tầm thường họ không coi trọng đâu. Được rồi, tôi biết rồi. Chiếu tướng. Vương lão, cho hỏi. Đứng qua một bên đi, không thấy chúng tôi đang chơi cờ hả? Chiếu. Nhóc con, quan kỳ bất ngữ hiểu không? Hôm nay cậu muốn đấu giá cái gì? Đưa tôi xem nào. Cái thứ gì?
Linh tinh vậy. Viên đại lực của kiến. Cút. Cậu đứng đó, đưa đồ lại đây cho tôi xem nào. Hương thuốc tinh khiết thật. Đã lâu rồi tôi chưa ngửi thấy mùi hương này. Không ngờ cậu lại có thể lấy ra được loại đan dược tốt như vậy. Ông hãy xem kỹ lại đi. Đây lại là tam phẩm đan dược. Cậu, nói cho tôi biết, thuốc này lấy từ đâu ra? Ông hãy tìm quản lý, nói chuyện với tôi đi. Tôi không muốn lãng phí thời gian. Được, cậu đợi đấy. Thiệu Di Thi. Sao vậy Vương lão? Đại tiểu thư, bên ngoài có một chàng trai mang theo một viên tam phẩm đan dược, muốn đến đấu giá. Hơn nữa, xem ra là mới được luyện chế gần đây. Cái gì? Nhanh, mau đưa tôi đi gặp người sở hữu viên đan dược này. Vị này là Thiệu Di Thi. Thiệu tổng, vị này là Diệp Phàm, Diệp tiên sinh. Diệp tiên sinh đã được nghe danh từ lâu, lần đầu gặp mặt, rất hân hạnh được biết anh. Chúng ta vẫn nên bàn chuyện làm ăn thôi. Số đan dược này của tôi, nếu đem ra đấu giá thì có thể được bao nhiêu tiền? Mạo muội hỏi một câu, ngài có tổng cộng bao nhiêu viên đan dược? Tất cả đều ở đây, tổng cộng 8 viên. Theo giá thị trường mà nói thì một viên là 50 triệu. Vậy là 400 triệu. Được, tôi lấy hết. Được, tôi hiện giờ rất cần tiền. Không vấn đề. Trong tấm thẻ này tổng cộng là 400 triệu. Tốt, tôi còn có việc, xin phép rời đi trước. Đại tiểu thư, có nên phái người theo dõi hắn không? Trước khi chưa làm rõ thân phận của hắn thì chớ nên hành động thiếu suy nghĩ. Diệp tiên sinh, tiền đã chuẩn bị xong chưa? Nếu chưa thì tôi có đây. Cũng tạm được. Chuẩn bị được 400 triệu, không biết có đủ không? Vật phẩm đấu giá tiếp theo chính là bảo vật áp trục của buổi đấu giá hôm nay, tên là Thần Nông Đỉnh. Nó ẩn chứa thiên địa nhân, tam tài chi số, toàn thân được rèn từ huyền thiết, pha thêm tử sa, có thể dùng để luyện đan dược. Giá khởi điểm 50 triệu, mỗi lần tăng giá không được ít hơn 10 triệu. Bây giờ bắt đầu đấu giá. 50 triệu, 60 triệu, 80 triệu, 100 triệu. Tôi đoán không sai. Diệp Phàm quả nhiên là vì cái lò luyện đan này mà đến. Nhưng mà hắn còn trẻ như vậy, không lẽ là luyện đan sư sao? Cái đó cũng chưa chắc. Ngươi xem, hắn giơ tay nhấc chân, khí thế bừng bừng, tuyệt đối không phải hạng tầm thường. 150 triệu. Khương Hoành Độ 200 triệu, 250 triệu, 300 triệu. Tiểu tử, ta mặc kệ ngươi là ai. Ta cảnh cáo ngươi, thứ mà Khương gia đế đô ta nhìn chúng thì chưa có ai dám tranh giành. Nếu ngươi còn dám ra giá, ta nhất định sẽ khiến ngươi hối hận khi đến với thế giới này. 350 triệu, 400 triệu. Ngươi thành giao. Khương đại thiếu, nếu không đủ tiền thì lần sau hãy đến, hà tất phải tức giận như vậy. Nếu mọi người đều giống như ngài thì ai còn dám đến buổi đấu giá của tôi nữa. Ngài nói có đúng không? Được rồi, lần này tôi nể mặt Thiệu gia. Diệp tiên sinh, vị này là... Xin chào, tôi tên là Liễu Khuynh Thành, đại tiểu thư Liễu gia Giang Thành. Hóa ra là người nhà họ Liễu, hân hạnh được gặp. Nếu có gì không chu đáo, xin thứ lỗi. Đâu có, tiểu thư họ Thiệu mới là danh gia vọng tộc, thật là phụ nữ không thua kém gì đàn ông. Diệp tiên sinh, tối nay có rảnh không? Có thể cho tôi mạn phép mời anh một bữa cơm không? Phụ thân tôi rất muốn gặp anh. Thật xin lỗi, tôi hôm nay có việc, không tiện lắm. Vậy thì chúng ta hẹn dịp khác vậy. Khách sáo rồi, thằng nhãi này dám lên mặt với ta. Hóa ra là một luyện đan sư. Đúng là tự cổ, Ngụy Đông, anh hùng xuất thiếu niên. Đi theo ta ngay, tuyệt đối không thể để tên này rời khỏi đế đô.
Tiểu thư, hắn ta đắc tội với Khương gia. Khương gia sẽ không dễ dàng bỏ qua cho hắn. Người này đối với Thiệu gia ta sau này nhất định sẽ có ích. Phái người âm thầm bảo vệ, nhất định phải đảm bảo bọn họ an toàn rời khỏi đế đô. Rõ. Cái này và cái này, rồi cái này nữa. Làm nhanh lên nhé. Tiểu thư đợi chút, tôi sẽ báo nhà bếp ngay. Tôi đi nghe máy đã, đợi tôi một chút. Ra đây. Lại có thể phát hiện ra chúng ta. Thằng nhãi nhà ngươi cũng là võ giả. Võ giả là cái thứ gì? Bản lĩnh chẳng ra gì, khẩu khí lại lớn. Tự giới thiệu đi. Ta là người của một trong tam đại gia tộc đế đô, Khương gia. Ta tên là Khương Hoành Độ. Bây giờ cho ngươi hai lựa chọn, hoặc là thần phục ta, hoặc là ngủm. Chọn đi. Ngươi có ý gì? Ý rất đơn giản. Thần nông đỉnh có phải đang ở trong tay ngươi? Đúng, ngay trong tay ta. Xem ra ngươi thật đúng là một luyện đan sư. Không sai. Vậy ta nói thẳng luôn, Khương gia bọn ta đang thiếu một luyện đan sư. Vậy ta được lợi gì? Nếu ngươi thần phục ta, sau này sẽ được Khương gia che chở, đảm bảo ngươi có tiền tiêu không hết, quyền thế không ai dám đụng đến, lái xe xịn nhất, ngủ với những người phụ nữ đẹp nhất. Vậy sao? Vậy đi, ta cũng cho các ngươi một cơ hội. Cơ hội gì? Ta tha cho các ngươi. Diệp Phàm, ngươi thật là khoác lác. Ngươi biết ta là ai không? Xem ra các ngươi không muốn chấp nhận đề nghị của ta. Vậy ta chỉ còn cách miễn cưỡng tiễn các ngươi lên Tây Thiên thôi. Thứ không biết điều, ta muốn xem thử ngươi có tư cách gì nói lời này. Ngụy Đông, lấy mạng thằng nhãi này cho ta. Vâng. Làm cờ hó có lợi ích gì? Đây chính là kết cục của kẻ làm cờ hó. Đại ca, tôi sai rồi. Tôi thật sự không biết ngài. Ngài là võ đạo tông sư sao? Ta đã nói rồi, ta không phải là cái gì võ giả, càng không phải võ đạo tông sư. Nhớ kỹ, ta là tu tiên giả. Ta gọi là Bắc Huyền Tiên Tôn, cũng gọi là Diệp Bắc Huyền Tiên Tôn. Không phải Tiên Tôn. Tôi thật sự không biết ngài là Tiên Tôn. Tiên Tôn tha mạng. Tiên Tôn. Vậy ta hỏi ngươi, ngươi có nguyện thần phục ta không? Tôi nguyện ý. Tôi nguyện ý thần phục Tiên Tôn. Sau này đế đô Khương gia chúng tôi lấy Diệp Bắc Huyền làm tôn chủ. Tốt. Vậy ta sẽ giữ lại cho ngươi một cái mạng này. Cút đi. Tiểu thư, món của cô đã lên đủ rồi. Ngươi nói là thật sao? Đại tiểu thư, lão nô tận mắt chứng kiến. Bắc Huyền Tiên Tôn, tu tiên giả. Nhanh, ngay lập tức triệu tập tộc hội. Thiệu gia ta phải không tiếc bất cứ giá nào kết giao với Diệp tiên sinh. Vâng. Vất vả rồi. Không có gì. Diệp tiên sinh, nếu không còn việc gì khác, vậy tôi xin phép đi trước. Liễu tiểu thư, chuyện lần này đa tạ. Đâu có, ngài đã cứu mạng cha tôi. Ngài là ân nhân cứu mạng của nhà chúng tôi. Nếu sau này có nhu cầu gì, anh có thể lập tức liên lạc với tôi. Được. Ngô Tĩnh, ngươi lắc đầu lắc não làm gì thế?
Xem tranh tại sao lại phải lắc đầu lắc não? Bức tranh quý giá thế này chắc ngươi chưa từng thấy đâu nhỉ? Nhìn cách ăn mặc của ngươi, một kẻ nhà quê lên, chắc là chưa từng thấy bức tranh danh quý thế này. Tiểu Tĩnh, không được vô lễ. Ngô Diệu Tổ, không được vô lễ. Tiểu huynh đệ, cháu gái ta còn trẻ, không hiểu chuyện, cậu đừng để ý. Ông nội, ông không cần phải khách sáo với loại người này. Cháu thấy hắn chính là tới quấy rối vào dược đường chúng ta, đi loanh quanh khắp nơi cũng không mua thuốc. Cháu thấy hắn chính là nhắm vào bảo bối của chúng ta mà đến. Tiểu huynh đệ, tôi vừa thấy cậu đang xem bức tranh này, vừa lắc đầu vừa thở dài. Là có ý gì vậy? Bởi vì bức tranh đó là giả. Thằng khốn, ngươi đang nói cái gì vậy? Bức họa này, ông nội ta đã bỏ ra số tiền lớn để đấu giá được nó từ Pháp về. Bức họa này đã được hơn trăm vị danh gia giám định. Nó là bảo vật trấn yểm của Hoài Dược Đường ta. Ngươi vừa tới đã nói nó là đồ giả. Chẳng lẽ những chuyên gia đó còn không bằng cái thằng nhãi danh nhà ngươi sao? Những vị danh gia giám định đó e rằng đều là lũ mù mờ. Tốt, tốt lắm. Tiểu tử, hôm nay nếu ngươi không đưa ra được bằng chứng chứng minh bức họa này là giả thì ngươi đừng hòng bước ra khỏi cửa Hoài Dược Đường ta. Ông nội, hôm nay ta nhất định phải dạy dỗ cho tên khốn này một bài học. Cháu dừng tay. Lực đạo cũng được, nhưng hậu kình không đủ, huyết mạch cứ trệ. Nếu ngươi còn tiếp tục tu luyện loại công lực có lỗ hổng này, kinh nguyệt thất thường chỉ là chuyện nhỏ. Cẩn thận, tính mạng khó giữ. Cẩn thận, chân khí ngoại phóng. Đây là Võ Đạo Tông sư. Tiên sinh, xin lỗi, là chúng tôi lỗ mãng. Tôi xin lỗi ngài. Không cần xin lỗi. Bây giờ tôi sẽ nói cho ông biết bức họa này vì sao là giả. Ông xem đây là gì? Đây là sợi tơ vải. Xin lỗi tiên sinh, là tôi đã trách lầm ngài. Tôi ở đây tạ lỗi với ngài. Tôi đã nói rồi, không cần tạ lỗi. Tôi đến đây để bốc thuốc. Ông hãy theo phương thuốc này bốc cho tôi một thang thuốc. Thuốc ghi trên này dược đường chúng tôi đều có, nhưng chỉ thiếu một vị. Vị nào? Thiên hương đậu khấu. Vị thuốc này cực kỳ hiếm, rất khó tìm. Vậy ông có biết chỗ nào có không? Theo tôi được biết, chỗ Dược Vương Đế Đô cũng chỉ có một hạt. Ta biết rồi. Ông nội, chàng trai trẻ này sao lại có chân khí mạnh mẽ như vậy? Tiểu Tĩnh, cháu luôn được nuông chiều từ bé, không có chút kính sợ nào. Cháu có biết công lực của chàng trai trẻ này đã đạt đến cảnh giới nào rồi không? Cảnh giới nào? Ít nhất cũng là tông sư cảnh giới. Cái gì? Tông sư cảnh giới? Cậu ta trẻ như vậy, sao có thể chứ? Cậu ta đến chỗ Dược Vương e rằng lành ít dữ nhiều. Giấy treo thưởng. Tiểu nữ mắc bệnh lạ, tha thiết cầu xin danh y chữa trị. Nếu có thể chữa khỏi, sau khi việc thành, xin dâng tặng thiên hương đậu khấu. Tiểu nữ có thể lấy thân báo đáp. Còn có chuyện tốt như vậy sao? Nghe nói con gái của Dược Vương xinh đẹp lắm. Cái cáo thị treo thưởng này không dễ lấy đâu. Nếu không chữa khỏi bệnh của Lục tiểu thư thì đi vào bằng chân, sẽ phải ra bằng cáng. Không đến mức nghiêm trọng như vậy chứ? Không đâu. Mấy người vào trước đó cậu không biết đâu. Có người tự xưng là y thánh, có người tự xưng là y thần, còn có người xưng là chuyên gia y học nước ngoài. Kết quả đều bị người ta đánh gãy hai chân, khiêng ra ngoài. Căn bệnh này tôi có thể chữa. Người trẻ, chính cậu là người nhận cáo thị treo thưởng. Đúng vậy, quy củ của Lục mỗ nhân ta, những người có mặt ở đây đều biết. Nếu cậu không đủ bản lĩnh, ta sẽ rất tức giận, hậu quả sẽ rất nghiêm trọng. Vậy nên cho cậu một cơ hội để hối hận. Ta chỉ hỏi ông một câu, nếu tôi chữa khỏi bệnh của tiểu thư nhà ngài, thiên hương đậu khấu có thể cho tôi không? Nếu cậu thực sự có thể chữa khỏi bệnh cho con gái ta, thiên hương đậu khấu là của cậu. Còn đem con gái ta gả cho cậu, kèm theo 100 triệu đồng tiền hồi môn. 100 triệu đồng thì thôi vậy, tôi chỉ cần thiên hương đậu khấu. Vậy cũng được, Ngô tiên sinh. Tiểu thư thế nào rồi? Sinh mệnh của tiểu thư, Lục tiểu thư đang giảm xuống. Chúng tôi đã cố gắng hết sức rồi. Mời. Thế nào rồi? Triệu chứng mà ai nỡ mắc phải là Tào tiên sinh lần này chịu xuống núi chữa bệnh cho tiểu nữ. Lục mỗ vô cùng cảm kích. Tào Bân, vị này là... Hắn cũng là tới để xem bệnh cho Khinh Mi. Xem bệnh? Tôi xem hắn chính là một tên lang băm giang hồ. Lục lão gia, uổng công ông sống hơn nửa đời, ngay cả tình huống này cũng phân biệt không rõ sao? Lão phu hổ thẹn.
Đuổi hắn ra ngoài cho ta. Có Tào Bân ở đây, không cần đến thứ rác rưởi này. Người trẻ, may mà Tào tiên sinh đến kịp thời. Nếu không, kết cục của cậu cũng giống như mấy người trước, bị gãy tay gãy chân khiêng ra ngoài. Ngươi cút ngay đi. Lục Vô Nhai, nếu tôi nói ông sẽ quỳ xuống cầu xin tôi, ông có tin không? Quỳ xuống cầu xin ngươi? Ngươi nói đùa gì vậy? Người đâu? Đuổi hắn ra ngoài cho ta. Khoan đã, tiểu tử, dám cá không? Cá gì? Nếu tôi chữa khỏi bệnh của Lục tiểu thư, ngươi lập tức quỳ xuống, dập đầu 3 cái cho tôi, sau đó tự chặt một tay rồi cút khỏi đây. Nếu ngươi chữa không khỏi, ta mặc ngươi xử trí. Tào tiên sinh, Dược Vương không cần nhiều lời, ngươi cần làm chính là canh chừng tiểu tử này cho kỹ, đừng để nó chạy thoát. Tào tiên sinh cứ yên tâm. Tiếp theo, hãy mở to tròng mắt của ngươi ra, nhìn cho kỹ vào. Lục tiểu thư mắc chứng âm hàn, ta có thể chữa. Vậy thì tốt quá. Hắn ta định dùng châm cứu. Đây là Cửu Dương châm pháp. Cửu Dương châm pháp là gì vậy? Cửu Dương châm pháp là bảo vật mà mỗi đời trung y nước ta truy cầu cả đời, là báu vật vô giá. Nghe nói có thể khiến người bệnh khôi phục nguyên khí, bách bệnh bất xâm, thậm chí có thể cải tử hoàn sinh. Chẳng phải đã thất truyền rồi sao? Sao ngươi có thể nhận ra được? Không thể sai được. Trước đây ta đã đọc được ghi chép về nó trong một cuốn cổ thư. May mắn thay, bệnh của Lục tiểu thư ta đã chữa khỏi rồi. Đa tạ Tào thần y. Dám hỏi thần y, vừa rồi ngài thi triển có phải là Cửu Dương thần châm không? Đúng vậy, chính là Cửu Dương thần châm. Mở rộng tầm mắt rồi. Tiểu tử, bệnh của Lục tiểu thư giờ ta đã chữa khỏi rồi. Ngươi bây giờ lập tức quỳ xuống, dập đầu 3 cái, rồi tự chặt tay, cút khỏi đây. Ngươi thật sự chữa khỏi rồi sao? Đương nhiên. Mọi người mau nhìn Lục tiểu thư cô ấy. Cô ấy mất dấu hiệu sinh tồn rồi. Sao có thể như vậy? Chuyện này không thể nào. Ta thi triển là Cửu Dương thần châm mà. Cửu Dương thần châm. Thật nực cười, chữa một căn bệnh còn con mà còn làm ra vẻ thở hổn hển, toát mồ hôi đầm đìa. Ngươi đừng có giả vờ nữa. Ta không chữa được thì ngươi cũng đừng hòng. Lục Vô Nhai, ngươi còn nhớ lời ta vừa nói không? Kính xin Diệp tiên sinh đại nhân đại lượng, ra tay cứu giúp tiểu nữ của tôi, ta nhất định hậu tạ. Quỳ xuống. Ngươi đừng nghe hắn. Lục tiểu thư đã vô phương cứu chữa rồi, cho dù sư phụ tôi đến cũng bó tay, huống chi tên rác rưởi này. Ngươi cầm miệng cho ta. Nếu không phải tại ngươi, vốn dĩ bệnh của Khinh Mi không nghiêm trọng đến vậy. Sau khi ngươi ra tay, nó mới hoàn toàn bộc phát. Uổng công ta xem ngươi là cao nhân. Bây giờ xem ra, quả nhiên giống như Diệp tiên sinh đã nói, ngươi chính là một tên đầu đường xó chợ. Diệp tiên sinh, xin ngài hãy nể mặt vì con gái nhỏ vô tội của tôi, ra tay cứu nó. Đứng dậy đi. Ta hỏi ngươi, khi con gái ngươi còn nhỏ, có phải đã nuốt phải thứ gì đó không? Ví dụ như dược liệu, hoặc là những thứ như châu báu. Đúng vậy, khi nó 8 tuổi, có một lần ra ngoài chơi, vô tình rơi xuống một cái giếng cổ. Sau khi được cứu lên thì sao? Con bé cứ luôn miệng nói rằng nó đã nuốt phải một viên ngọc. Nhưng sau đó đi khám ở bệnh viện, phát hiện trong cơ thể không có gì cả. Ta muốn xem thử ngươi làm thế nào để cứu sống một người đã khuất. Thiên niên băng châu, đây đúng là một thứ tốt. Được rồi, mọi người mau nhìn xem. Lục tiểu thư, dấu hiệu sinh tồn đã khôi phục. Ba ơi, họ đều là những người ba mời đến để chữa bệnh cho con. Khinh Mi, con thực sự đã khỏe lại rồi. Đặc biệt là vị Diệp tiên sinh này, chính là cậu ấy đã cứu sống con. Sao có thể như vậy được? Ta liều mạng với ngươi. Diệp thần y, xin hãy tha cho tôi. Trước đây tôi không biết ngài là võ đạo tông sư. Tôi nguyện ý xin lỗi. Muộn rồi. Ta phế một tay của ngươi. Ngươi tâm phục chưa? Tôi tâm phục khẩu phục. Diệp thần y, đa tạ Diệp thần y không lấy mạng tôi. Đa tạ Diệp thần y.
Lục tiên sinh, bệnh của con gái ngài đã được chữa khỏi. Ngài có thể thực hiện lời hứa của mình không? Được chứ? Ta sẽ gả con gái ta cho ngươi, còn cho ngươi thêm 100 triệu làm của hồi môn. Ta không nói đến chuyện này, mà là thiên hương đậu khấu. Được, thiên hương đậu khấu, không vấn đề gì. Mau, mang thiên hương đậu khấu đến đây. Chỉ có thần y như ngài mới xứng đáng với thần dược như vậy. Thiên hương đậu khấu được sản xuất trên đỉnh Bắc Cực, 500 năm mới có một hạt. Quả nhiên phi thường. Cảm ơn. Diệp tiên sinh, ngươi đến rồi. Số thuốc ta bảo ngươi chuẩn bị lần trước thế nào rồi? Thiên hương đậu khấu đã lấy được rồi hả? Đây thật sự là thiên hương đậu khấu sao? Lão phu cũng là lần đầu tiên nhìn thấy. Mau mang số thuốc của ta đến đây. Đã chuẩn bị xong. Ở đây. Bao nhiêu tiền? Cái này là do nhà họ Ngô chúng tôi tặng cho ngài. Vậy thì ngại quá. Được quen biết với một vị võ lâm tông sư như ngài, chút đồ này có đáng là gì đâu. Vậy thì được rồi. Vậy tôi không khách sáo. Số dược liệu này chiều nay phiền ông gửi đến biệt thự đế vương là được. Dạ vâng. Sao không thấy cô Ngô? Ngô Tĩnh, nó đi tu luyện với sư phụ rồi, chiều mới về. Hay là cậu ở lại dùng bữa? Tôi sẽ bảo nó trực tiếp xin lỗi cậu. Ăn cơm thì khỏi, tôi để lại chút đồ cho cô ấy. Cô ấy nhìn là biết ngay. Tạm biệt. Ông ơi, Châu đại sư, về nhanh vậy. Biết trước thì tôi đã giữ Diệp tiên sinh lại lâu hơn một chút. Diệp tiên sinh, ông lại đưa thuốc cho cái tên đó nữa rồi phải không? Châu Vạn Sơn, tôi thấy hắn ta đến đây chỉ là để chiếm tiện nghi thôi. Lần này ông có hơi lầm lẫn rồi. Tiểu Tĩnh, con không chịu khó học hỏi thì thôi đi, lại còn không có chút kính trọng nào. Sao cháu lại nói Diệp tiên sinh như vậy? Đúng rồi, Diệp tiên sinh có để lại cho cháu một thứ, cháu xem đi. Không lẽ là thư tình? Cái này viết gì vậy? Bay lượn như rồng như phượng. Đừng. Châu đại sư, chuyện này là sao? Cái này viết gì vậy? Sư phụ, người đây là đột phá rồi. Đúng vậy. Trời ơi, bao nhiêu năm rồi, sư phụ cuối cùng cũng đột phá rồi. Chúc mừng sư phụ. Lão Ngô, những thứ trên tờ giấy này là do ai để lại? Nhất định phải dẫn tôi đi gặp người đó. Thần nhân, quả nhiên là thần nhân. Đây là do vị vừa rời đi Diệp tiên sinh viết phải không? Vậy thì mau dẫn tôi đi gặp ông ấy. Đi. Mọi người, đây là dược liệu của Diệp tiên sinh, rất quý giá. Sợ thuộc hạ sơ suất nên tôi tự ý đích thân mang đến cho ngài. Không làm phiền ngài chứ? Không phiền. Vào ngồi đi. Được. Cái này, đây là thần nông đỉnh sao? Tương truyền cái đỉnh này là do thần nông thị thượng cổ đúc nên, hội tụ tinh hoa trời đất, linh khí nhật nguyệt. Hôm nay được thấy tận mắt, thật là ba đời có phước. Diệp tiên sinh, chẳng lẽ anh còn là luyện đan sư sao? Cũng coi là vậy. Trời ơi, Diệp tiên sinh, tại hạ là Châu Vạn Sơn, đặc biệt đến để cảm tạ chỉ điểm của tiên sinh. Nếu tôi không đoán nhầm thì ông chính là sư phụ của Ngô Tĩnh phải không? Đúng, ta quả thật là sư phụ của Ngô Tĩnh. Tờ giấy của tiên sinh khiến tôi được lợi, không chỉ cải thiện võ công khiếm khuyết của tôi, mà còn giúp tôi đột phá một tầng cảnh giới. Từ nay về sau, tôi nguyện bái Diệp tiên sinh làm thầy. Xin đứng dậy. Châu tiên sinh, ngài đã ngoài 70, còn tôi mới ở tuổi 30. Ngài bái tôi làm thầy, há chẳng phải loạn luân cương thường? Cái này cũng đúng. Bất quá, nếu có thời gian tôi sẽ chỉ điểm cho ngài. Vậy, đa tạ Diệp tiên sinh. Tiểu nữ Ngô Tĩnh nguyện bái Diệp tiên sinh làm thầy. Sư phụ ở trên xin nhận đệ tử nhất bái. Cái này, Diệp tiên sinh, ngài cứ nhận cháu gái tôi làm đồ đệ đi. Con bé ấy thật sự là một hạt giống tốt. Nhưng mà nếu sư phụ không đồng ý, đệ tử sẽ quỳ mãi ở đây không dậy. Thôi được rồi, thấy tên con cũng có chữ Tĩnh, cũng coi như có duyên với đạo gia. Ta sẽ nhận con làm đồ đệ. Đạo hiệu Thanh Liên. Đa tạ sư phụ. Tôi phải đi luyện đan rồi. Chư vị, xin mời về cho. Vậy, cáo từ.
Lửa tới. Tả thủ vi dương, hữu thủ vi âm, âm dương giao hội, vạn vật hóa sinh. Đạo hữu phương nào? Ở đây độ kiếp. Chuyện gì thế này? Lão phù tu đạo trăm năm, chưa từng thấy qua. A Di Đà Phật. Thiên dị tượng. Xem ra phương Đông chúng ta có thánh nhân dáng thế. Kỳ Kỳ, con cảm thấy thế nào rồi? Mẹ, con thấy ngực không còn khó chịu nữa, tim cũng không còn đau nữa. Thật sao? Vâng. Bác sĩ, mau kiểm tra cho con gái tôi. Làm kiểm tra ngay đi. Thật là chưa từng nghe thấy, chưa từng thấy qua. Tất cả các chỉ số của Diệp Kỳ vậy mà đã trở lại bình thường. Chuyện này sao có thể như vậy được? Đây là một kỳ tích, chưa từng có trong lịch sử y học thế giới. Kỳ Kỳ, bệnh của con đã khỏi rồi. Mẹ, con khỏi rồi sao? Khỏi rồi, khỏi hẳn rồi. Bà ơi, bệnh của Kỳ Kỳ khỏi rồi. Kỳ Kỳ sau này sẽ không phải uống thuốc nữa. Ông bà cũng sẽ không bị kẻ xấu bắt nạt nữa. Thật sao? Mẹ, thật đó. Mẹ xem, đây là báo cáo kiểm tra của bệnh viện. Mẹ những năm qua, mẹ vất vả rồi. Nói gì vậy? Đợi lát nữa ăn cơm xong, chúng ta đến nhà cậu hai con một chuyến. Đến nhà cậu hai của con biệt tích bao nhiêu năm nay. Bệnh của Kỳ Kỳ, nhà cậu hai mày đã giúp đỡ không ít. Tin tốt như vậy, chúng ta nhất định phải nhanh chóng báo cho cậu ấy biết. Cậu hai con mà biết được, chắc chắn sẽ rất vui. Được, em có ở nhà không? Chị, sao chị lại tới đây? Em xem chị dẫn ai đến này. Tiểu Phàm về rồi. Cậu hai của Diệp Phàm. Là Tiểu Phàm hả? Dương Tuyết Nhi, em họ của Diệp Phàm. Lâu lắm không gặp cậu, cháu là Tiểu Phàm. Dạo này cậu khỏe không? Cũng tạm được. Nhưng mà thấy cháu về, cậu rất mừng. Đừng đứng đó, mời vào, mời ngồi. Vợ em đâu? Ở ngoài kia kìa. Tuyết Nhi, cô cả con và anh họ con cũng đến rồi đấy. Sao còn chưa rót nước? Ba không thấy con, đang bận hả? Họ tự rót được. Con bé này, toàn tại em chiều hư nó đấy. Tuyết Nhi, hôm nay không đi làm hả? Chị cả. Tiểu Phàm. Vợ, nhìn xem ai đến này. Thấy rồi. Tào Xuân Hoa, mợ của Diệp Phàm. Tôi có phải mù đâu. Cần gì phải kích động vậy? Chào mợ. Chào cái gì mà chào? Ngược lại là ngươi, bao nhiêu năm không gặp, đi đâu làm dâu vậy? Tôi đi lính, không dám nói là làm dâu. Vậy sau này, ngươi có dự định gì chưa? Hiện tại, chưa có dự định gì cả. Không phải tôi nói ngươi đâu. Ngươi cũng lớn rồi, suốt ngày cũng không biết nghĩ đến chuyện đứng đắn. Chẳng lẽ sau này ngươi muốn giống ba ngươi, ra công trường khuân gạch hả? Xuân Hoa, nói chuyện kiểu gì vậy? Tôi nói sai sao? Nhà nó còn dắt theo một đứa ăn bám, bị bệnh bạch cầu. Bao nhiêu năm nay nhà mình bỏ tiền ra, còn ít sao? Em dâu, hôm nay tôi đến đây là muốn báo cho hai người một tin mừng cực lớn. Bệnh bạch cầu của Kỳ Kỳ đã khỏi rồi. Đúng vậy, là Tiểu Phàm chữa khỏi đấy. Nó ở bên ngoài học được chút y thuật. Bệnh của Kỳ Kỳ khỏi rồi. Thật sự khỏi rồi. Tiểu Phàm còn có tài lẻ này nữa hả? Vừa hay, tôi ở bệnh viện tỉnh có quen biết, có thể cho nó vào bệnh viện tỉnh làm việc. Vậy thì tốt quá. Tôi đang lo nó không tìm được việc làm đây. Thôi đi, dựa vào nó học ở bên ngoài 2 năm, lang băm giang hồ, còn muốn đi làm ở bệnh viện y học cổ truyền. Hắn ta ngay cả chứng chỉ hành nghề y cũng không có. Đây chẳng phải là Vương thiếu gia sao? Sao cậu lại tới đây? Hôm nay chẳng phải là sinh nhật của Tuyết Nhi sao? Tôi đến tặng quà sinh nhật cho cô ấy. Vương thiếu gia thật có lòng, không giống có người, còn là bà con họ hàng nữa chứ. Hai tay không mà tới. Vương thiếu gia, mời ngồi. Mời cậu ngồi. Tuyết Nhi, hôm nay là sinh nhật của em. Anh đã chuẩn bị cho em một bữa tiệc sinh nhật. Hôm nay đến đây chính là để mời em tham dự bữa tiệc. Vương thiếu gia thật chu đáo. Tuyết Nhi, nếu đã là
Lời mời của Vương thiếu gia, vậy tôi sẽ tham gia. Vương Vũ, Tuyết Nghi, anh họ của con vừa mới từ ngoài trở về, bữa tiệc của mọi người cũng dẫn anh họ theo nhé, cũng để anh họ làm quen với các thiếu gia ở đây. Vương thiếu gia, cậu sẽ không phiền chứ? Không phiền. Anh họ phải không? Xem tôi chơi anh thế nào. Diệp tiên sinh, ba đại gia tộc Giang Thành chúng tôi chuẩn bị tổ chức cho ngài một yến tiệc tiên tôn, thông báo thiên hạ, có lợi cho ngài sau này, thu thập tài nguyên tu luyện. Dược Vương Lục gia, Thiệu gia, còn có Khương gia, đến lúc đó đều sẽ đến ủng hộ yến tiệc tiên tôn. Được, cứ làm theo lời ngươi nói, tuy nhiên trước tiên đừng tiết lộ thân phận của ta. Vương thiếu gia, lần này tiệc sinh nhật của Tuyết Nghi, Thẩm Lan, một mình anh tài trợ, thật tốn kém. Nhà hàng này tôi đã nghe nói từ lâu rồi. Phòng riêng ở đây, mức tiêu thụ tối thiểu phải 10 vạn đồng. Vương thiếu gia, gần đây lại phát tài rồi hả? Tài sản Vương gia mấy tỷ. Đại cương, chút tiền lẻ này đối với Vương thiếu gia mà nói chẳng đáng nhắc tới. Hơn nữa Vương thiếu gia bận trăm công nghìn việc, vẫn nhớ tới sinh nhật của Tuyết Nghi, thật là có lòng. Ai mà nói không phải chứ? Không giống ai đó. Em họ mình tổ chức sinh nhật, vậy mà còn để người khác mời. Cái mặt này thật là dày. Ly này tôi xin cạn trước. Tuy hôm nay tôi làm chủ, Tuyết Nghi cũng không đến, nhưng mà mấy thứ này đều là tiền lẻ. Mọi người cạn ly. Vương thiếu gia vẫn nên ít uống rượu thì hơn. Diệp Phàm, câu nói này của anh là ý gì? Nếu tôi không đoán sai thì gần đây anh có phải thường xuyên đau lưng mỏi gối, tứ chi phát lạnh, hơn nữa ban đêm khi ngủ nửa đêm còn hay đổ mồ hôi, phải không? Diệp Phàm, rất tiếc, những triệu chứng mà anh nói tôi một cái cũng không có. Có hay không tự anh biết. Diệp Phàm, nhìn anh nói chắc như đinh đóng cột, ra vẻ hiểu biết. Vậy không bằng anh nói xem đây là bệnh gì. Vậy anh nói cho tôi biết trước đi. Vừa nãy tôi nói những triệu chứng đó, anh rốt cuộc có hay không? Nếu anh không nói thật với tôi thì dù tôi nói ra bệnh cũng vô dụng. Quả thực là có một chút. Nhưng mà đây đều là do tôi làm việc thường xuyên, không có thời gian rèn luyện mà ra. Vương thiếu, bệnh của anh không phải mới 1-2 ngày, hơn nữa cũng không phải do làm việc quá sức mà ra, mà là do thận hư. Gần đây cậu tẩm bổ không ít chứ hả? Mỗi ngày đều ăn thịt heo, thịt cây, còn có hẹ, phải không? Diệp Phàm, anh nói bậy bạ gì? Tôi đã nói với anh rồi, đây là do tôi làm việc quá sức mà ra. Làm việc quá sức quả thực có thể gây thận hư, nhưng thận hư của cậu là do ham muốn quá độ. Diệp Phàm, anh vì muốn bôi nhọ tôi mà ngay cả loại lời này cũng nói ra được. Tôi thân là đại thiếu gia nhà họ Vương, giám đốc tập đoàn Vương Thị, một lòng chỉ nỗ lực trong sự nghiệp. Những điều này mọi người đều thấy rõ mà. Tôi đi đâu mà ham muốn quá độ? Phải đó, Vương thiếu gia là ông chủ, lấy đâu ra thời gian rảnh mà làm mấy chuyện này. Còn anh thì mặt mày gian xảo. Tôi thấy anh chắc chắn đã tìm gái bao không ít lần rồi. Thôi được rồi, không nói nữa. Uống rượu. Diệp Phàm, anh cứ nói tôi thận hư, vậy không bằng hai chúng ta uống một ly, xem ai thận hư. Đại ca, đừng vội uống, mau lấy món quà tặng Tuyết Nghi ra cho mọi người xem nào. Đúng vậy. Trời ơi, đây chẳng phải là trái tim đại dương trong truyền thuyết sao? Chiếc vòng cổ này nghe nói phải hơn 200 vạn. Vương thiếu thật là chịu chi cho Tuyết Nghi đấy. Đi ra ngoài một chuyến. Tên Diệp Phàm phá đám này. Nào, chúng ta uống cạn chén này rồi chúng ta về. Nào. Tên nhóc này chắc chắn không làm chuyện tốt lành gì. Không được, tôi phải theo hắn. Đại cương, cái này là thuốc mê tôi mua ở chợ đen. Cho nó vào nước của Dương Tuyết Nghi, làm cô ta ngất đi. Tối nay. Được. Vương thiếu, mò kim đáy bể, được đến dễ như trở bàn tay. Lần này chúng ta có phúc rồi. Dương Tuyết Nghi, con đàn bà này ngày thường cao ngạo lạnh lùng, bây giờ chẳng phải ngoan ngoãn bị tôi đưa lên giường rồi sao? Phải. Nghĩ thôi cũng thấy kích động. Đúng rồi,
Bảo ngươi mang đồ, mang chưa? Tất nhiên rồi, lần này tôi mang theo chính là thiết bị tiên tiến nhất trong nước, đảm bảo quay lại được tiếng rên rỉ của ả đàn bà này, quay lại bộ dạng lẳng lơ của cô ta cho tôi. Sau này sẽ không lo cô ta không nghe lời nữa. Thân hình ả đàn bà này cũng được đấy. Tôi thích. Tôi thích. Cải nào? Ngươi đừng đi. Không ổn rồi, cô ấy chắc chắn bị bỏ thuốc. Đáng ghét, tôi nhất định phải ép thuốc trong người cô ấy ra. Đưa tôi muốn. Con trai, cầm lấy số tiền này. Mẹ làm gì vậy? Số tiền này không phải cho con. 2 ngày nữa là sinh nhật 80 tuổi của bà ngoại con cầm số tiền này đi sắm ít quà. Mẹ cứ giữ lấy số tiền này đi. Chuyện quà cáp để con lo liệu. Ba, nghe nói mấy hôm nữa Giang Thành sẽ tổ chức một buổi tiệc tiên tôn cho Diệp Bắc Huyền. Ta đã biết từ lâu rồi. Vị tiên tôn này cuối cùng cũng chịu lộ diện. Nếu Triệu gia chúng ta có thể kết giao với vị tiên tôn này thì Triệu gia ta còn lo gì không hưng thịnh. Vâng, ba. Đến lúc đó đừng nói một Diệp Phàm nho nhỏ, dù có san bằng cả Giang Thành cũng chẳng đáng là gì. Nghe nói buổi tiệc tiên tôn lần này do Liễu gia đảm nhiệm. Ta phải tìm hiểu xem, tìm cơ hội làm quen trước với vị tiên tôn này. Ta nguyện dâng 1/2 gia sản của Triệu gia để kết giao với vị tiên tôn này. 1/2 gia sản? Ba, có phải nhiều quá không? Đứa trẻ ngốc, con hiểu gì chứ? Vị tiên tôn này thần thông quảng đại. Nếu ông ta có thể trở thành chỗ dựa cho chúng ta thì Triệu gia ta sẽ hoàn toàn phất lên như diều gặp gió. Đến lúc đó đừng nói là Giang Thành, mà cả Long Quốc cũng phải tôn trọng cha. Cha thật sáng suốt. Con trai bội phục. Nếu cha đoán không lầm, vị tiên tôn này đã ở Giang Thành rồi. Con nhớ kỹ, gần đây cứ khiêm tốn một chút cho cha, đừng có đi chọc vào những người không nên chọc. Dạ, con trai đã hiểu. Nhưng mà Liễu gia sẽ đem tiên tôn giới thiệu cho chúng ta sao? Con cứ yên tâm, trong hôn lễ cha và Liễu gia quả thật có chút xung đột. Bất quá cùng ở Giang Thành 30 năm, chút thể diện này hắn vẫn sẽ nể mặt cha. Ta còn nợ Thi Vận một màn cầu hôn, một chiếc nhẫn kim cương. Nhân dịp tiệc tiên tôn này, chi bằng cùng lúc bù đắp luôn. Người đem chiếc nhẫn này cho ta xem thử. Tiên sinh, chào ngài, là chiếc này sao? Chính xác, xin chờ một chút. Cửa hàng chúng tôi là cửa hàng thương hiệu quốc tế, cứ một chiếc là 10 vạn. Ngươi mua nổi sao? Nếu làm bẩn, chúng tôi còn bán kiểu gì nữa? Ngươi nghĩ ta mua không nổi sao? Nhìn ngươi thế này, giống như mua nổi lắm sao? Sợ là chụp ảnh rồi, lên mạng tìm hàng giả, lừa gạt mấy cô gái nhỏ. Cô nương hà cớ lấy vẻ bề ngoài để đánh giá người khác. Chẳng lẽ chưa nghe nói tướng do tâm sinh, nước biển không thể đo lường. Phục vụ. Đem mẫu dây chuyền mới nhất của tiệm các ngươi mang lên đây. Trần thiếu, vừa hay chúng tôi mới nhập một mẫu mới, tôi sẽ lấy cho ngài ngay. Đều là khách hàng như nhau, tại sao ngươi lại đối với hắn lịch sự như vậy? Nhìn ngươi thế này, giống như mua nổi hả? Thì đừng có ở đây lãng phí thời gian của ta nữa. Tiểu Lưu, mau đuổi hắn cút đi, đừng làm ô uế mắt của Trần thiếu chúng ta.
Đây chẳng phải là tên anh họ nghèo kiết xác của Dương Tuyết Nhi sao? Là người quen loại người này hả? Trần thiếu gia, ngài không biết. Đây là anh họ của Dương Tuyết Nhi. Hôm trước, ở tiệc sinh nhật của Tuyết Nhi, hắn lại dám tặng cho Tuyết Nhi một chuỗi vòng tay 10 đồng. Thật sự buồn cười quá đi. Sao mà keo kiệt vậy? Dương Tuyết Nhi dù sao cũng là mỹ nữ nổi tiếng Giang Thành. Anh họ cô ta sao lại là tên nhà quê thế này? Ra là tên nghèo kiết xác. Nhìn ngươi thế này, còn muốn mua nhẫn nữa hả? Diệp Phàm, ngươi chắc không phải là muốn mua nhẫn tặng cho vợ chứ? Những chuyện này liên quan gì đến các ngươi? Ta không cần cái này. Đem cái đắt nhất của tiệm các ngươi mang lại đây cho ta. Đắt nhất? Ngươi biết cái đắt nhất là bao nhiêu tiền không? Ngươi ngay cả thứ rẻ nhất cũng không mua nổi thì đừng có ở đây lãng phí thời gian nữa. Tên nghèo kiết xác này là muốn đấu phú với ta sao? Còn muốn đẻ đầu cưỡi cổ ta. Ngươi là cái thá gì? Ta tùy tiện một bữa cơm cũng đủ bằng ngươi mấy tháng lương. Ngươi lấy gì mà đấu với ta? Trần thiếu, ngươi đừng chấp nhặt với loại không ra gì này. Hạng người như hắn chỉ giỏi khoác lác, chẳng có chút bản lĩnh thật sự nào. Ta nói lần cuối, lấy thứ đắt nhất cửa hàng các ngươi mang ra đây, nếu không ta sẽ khiến các ngươi hối hận y hận. Giọng điệu lớn lối thật. Ta cứ không lấy đấy. Ngươi làm gì được ta? Tiểu tử, trước mặt ta ngươi có tư cách gì mà ngang ngược vậy hả? Còn dám dọa người khác. Ta muốn xem thử ngươi làm sao khiến người ta hối hận. Được, nếu đã vậy, ta mua cái cửa hàng này. Tất cả mọi thứ ở đây đều là của ta. Đồ ngu, ngươi biết mua cái cửa hàng này tốn bao nhiêu tiền không? Lại đây, nói cho hắn biết, cho hắn tỉnh táo lại. Chúng tôi là thương hiệu quốc tế nổi tiếng, cộng lại ít nhất 500 triệu. Đồ nhà quê, giờ tỉnh chưa? Cũng không tè một bãi soi gương xem mình có năng lực không. Nếu không phải ngươi đang nói, ta còn tưởng ai đang đánh rắm. Ngươi dám sỉ nhục ta, tên phế vật, gan cũng to thật. Mau quỳ xuống xin lỗi. Ngươi dám đắc tội với Trần thiếu, đúng là không biết điều. Mau quỳ xuống xin lỗi Trần thiếu, nếu không ta sẽ gọi bảo vệ đến đánh ngươi một trận. Đồ phế vật, nghe thấy chưa? Còn không mau quỳ xuống cho ta, tự tát mình thật mạnh 10 cái. Nếu không ta không tha cho ngươi. Càng lúc càng hôi thối, không khí trong lành đều bị ngươi làm ô nhiễm. Thật quá đáng. Trần thiếu, ngươi phải làm chủ cho ta. Diệp Phàm phải không? Ta cho ngươi thêm một cơ hội. Quỳ xuống, nếu không xé nát miệng ngươi, đánh gãy chân ngươi, cho ngươi thành phế nhân luôn. Bảo vệ, đánh tên tiểu tử này cho ta một trận, xả giận cho Trần thiếu. Ai ở đó làm ồn ào vậy? Quản lý, người này đắc tội với Trần thiếu. Tôi đang bảo vệ xử lý hắn. Quản lý, chuyện hôm nay nếu không có một lời giải thích thỏa đáng, tôi sẽ không đến đây nữa. Trần thiếu, ngươi cứ yên tâm, ta cam đoan sẽ làm Trần thiếu hài lòng. Ngươi là cái thá gì, dám ở đây làm loạn? Có phải chán sống rồi không? Mau quỳ xuống xin lỗi Trần thiếu, cầu xin Trần thiếu tha thứ. Bảo tôi quỳ xuống, hắn ta không xứng, còn dám mạnh miệng. Ta không có nhiều kiên nhẫn đâu. Nếu ngươi không quỳ, ta sẽ cho ngươi đánh gãy chân ngươi, bắt ngươi quỳ xuống. Khoan đã, đừng vội động thủ. Cái tiệm này sắp đổi chủ mới rồi. Nếu các ngươi động thủ, đợi ta mua lại tiệm này, người đầu tiên bị sa thải chính là các ngươi. Mua lại cái tiệm này của ta, ngươi lấy đâu ra dũng khí dám nói những lời như vậy? Ta có bản lĩnh này, tự nhiên có dũng khí này. Giỏi lắm. Đến nước này còn cứng miệng hả? Tiệm của ta không phải ngươi nói mua là có thể mua được đâu. Ngươi cứ nói bán hay không đi. Quản lý, tiệm của ngài trị giá 500 triệu. Ngài cứ bán cho hắn ta, xem hắn ta có thể lấy ra được từng ấy tiền không. Nếu hắn ta không lấy ra được, ta đề nghị cứ lột sạch hắn ta, treo ở ngay trung tâm, để hắn ta ở Giang Thành không ngẩng mặt lên được. Đây quả là một ý kiến hay, để hắn ta biết thế nào là không tự tìm đường tử thì sẽ không tử được. Chỉ cần có thể lấy ra 500 triệu, cái tiệm này ta lập tức bán cho ngươi. Tốt, vậy chúng ta đánh cược một ván. Nếu ta có thể lấy ra 500 triệu này, mua lại tiệm này, ngươi phải quỳ xuống cho ta, trước mặt mọi người tự vả miệng mình và nói mình là đồ khốn. Thế nào? Vậy nếu ngươi không mua nổi thì sao? Nếu ta không mua nổi, tùy các ngươi xử trí. Đây là ngươi nói đấy nhé. Được, ta đồng ý với ngươi. Xem ta chơi ngươi thế nào. Vậy thì mau lấy tiền ra đi. Ta đã không thể chờ đợi để làm nhục tên phế vật này nữa rồi.
Trong thẻ này ít nhất có 1 tỷ. Cứ quẹt đi. Cái gì? Đây là thẻ đen chí tôn. Cái gì? Thẻ đen chí tôn? Sao có thể? Sao hắn ta lại có thẻ đen chí tôn của Liễu gia? Ta nghe nói thẻ đen chí tôn này hạn mức cao nhất là 1 tỷ. Chỉ có 5 thẻ. Hiện tại vẫn chưa nghe nói ngoài tứ đại gia tộc ra có người sở hữu thẻ đen chí tôn này. Hoặc là giả, hoặc là tên phế vật này ăn trộm. Cái này chắc chắn là giả. Thằng nhãi này cũng có gan mà đi ăn cắp thẻ đen của nhà họ Liễu. Có lý. Tôi đã bảo tên phế vật này sao dám mạnh miệng nói mình có thể mua được cả cái tiệm này. Hóa ra là lấy cái thẻ đen giả ra lừa chúng ta. Ngươi có phải nghĩ rằng lấy ra một cái thẻ đen chí tôn giả là có thể dọa được chúng ta rồi? Thật ngây thơ. Thằng nhãi, ngươi tưởng ta chưa từng thấy đời sao? Dễ lừa như vậy sao? Chịu thua đi. Phế vật, cho ngươi thêm một cơ hội. Tự ngươi nói muốn tử như thế nào? Thật nực cười. Thẻ các ngươi còn chưa quẹt, sao đã vội vàng khẳng định đây là giả? Đúng là đồ cứng đầu cứng cổ, vừa thối vừa cứng. Quản lý, để hắn quẹt thẻ. Ta muốn xem thử cái thẻ giả này có thể quẹt ra 500 triệu không? Nào. Cái này thật sự có 1 tỷ. Cái gì? Được rồi, bây giờ thẻ đã quẹt rồi, tiền cũng đã vào tài khoản. Cái tiệm này là của ta. Không thể nào, sao ngươi lại có thẻ đen chí tôn của nhà họ Liễu? Ngươi nhất định là ăn trộm. Tốt lắm, dám ăn trộm thẻ đen chí tôn của nhà họ Liễu, ngươi ngủm chắc rồi. Tên phế vật này gan cũng to thật. Dám ăn trộm thẻ đen chí tôn của nhà họ Liễu. Trần thiếu, mau báo cảnh sát, lần này không cần chúng ta ra tay. Tên phế vật này sẽ ngủm không có chỗ chôn. Thẻ này không phải tôi trộm, là Liễu Khuynh Thành tặng tôi. Nếu không tin, tôi sẽ gọi Liễu Khuynh Thành đến đây. Càng nói càng lố bịch. Còn Liễu đại tiểu thư tặng ngươi nữa chứ? Liễu đại tiểu thư có thân phận gì? Còn ngươi là cái thá gì? Được, ngươi gọi ngay cho Liễu đại tiểu thư đi. Ta muốn xem ngươi có thể gọi cô ta đến đây không? Tôi đang ở Thiên Lam Châu Bảo. Có người nghi ngờ thẻ đen chí tôn của tôi là đồ ăn trộm. Cô đến ngay đi. Trong vòng 5 phút cô ấy sẽ đến ngay. 5 phút. Được, ta đợi ngươi 5 phút. Nếu dám đùa dẫn ta, nhất định sẽ cho ngươi không được toàn thây. Trần thiếu, ngươi không thật sự nghĩ hắn có thể mời được Liễu đại tiểu thư chứ? Tôi thấy hắn chỉ đang cố tình câu giờ để tìm cơ hội bỏ chạy thôi. Tốt nhất bây giờ hãy bắt hắn lại. Hai người các ngươi còn đứng ngần ra đó làm gì? Mau bắt hắn lại. Khoan đã, tiền tôi đã trả rồi. Cửa hàng này giờ là của ta. Ngươi không còn là quản lý nữa, mà là ta. Kẻ đáng bị bắt chính là ngươi. Gần đất xa trời rồi mà còn bày đặt. Ngươi đã bị sa thải rồi, dọn dẹp đồ đạc rồi, cút ngay. Ngươi khùng rồi hả? Ngươi có tư cách gì sa thải ta? Thời khắc tàn của ngươi sắp đến rồi. Liễu đại tiểu thư đâu? Ta không có kiên nhẫn chờ đợi đâu. Ngươi vội đi đầu thai hả? Liễu đại tiểu thư, tôi là người của tập đoàn Trần Thị, Trần Mộ. Diệp tiên sinh là ai? Nghi ngờ tấm thẻ đen chí tôn này là đồ ăn cắp. Chính là bọn họ. Tấm thẻ đen chí tôn này là do chính tay tôi đưa cho Diệp tiên sinh. Có vấn đề gì sao? Các ngươi dám nghi ngờ Liễu đại tiểu thư, tấm thẻ đen chí tôn này thật sự là do ngài tặng. Hắn chỉ là một tên nghèo kiết xác, thân phận hèn mọn, sao có thể xứng với tấm thẻ đen chí tôn này? Đúng vậy, chắc chắn là tên vô dụng này dùng lời ngon tiếng ngọt lừa ngài. Ngài đừng để bị lừa. Ngươi nói ai là vô dụng, dám sỉ nhục Diệp tiên sinh như vậy? Ngươi muốn ngủm hả? Giờ thì rõ rồi chứ, chúng ta đã nói trước rồi. Ai thua thì phải quỳ xuống cho đối phương. Được, quỳ xuống đi. Tên nhãi danh, ngươi ngông cuồng cái gì? Ta là thiếu gia nhà họ Trần đấy. Ngươi có tư cách gì mà bắt ta quỳ? Bảo ngươi quỳ thì ngươi phải quỳ, nếu không Trần gia các ngươi sẽ biến mất khỏi nơi này mãi mãi. Thông báo cho tập đoàn Liễu Thị hủy bỏ toàn bộ hợp tác với tập đoàn Trần Thị. Liễu đại tiểu thư, tha mạng, xin hãy nương tay. Trần Mộ, tôi sẽ lập tức quỳ lại hắn. Tôi sai rồi. Trần gia bé tí mà cũng dám ngông cuồng như vậy. Diệp tiên sinh định đoạt thế nào? Vừa rồi ngông cuồng thế nào, bây giờ sẽ thê thảm như thế đó. Trần gia không còn lý do gì để tồn tại nữa. Trong vòng 1 ngày Trần gia sẽ phá sản. Giang Thành từ nay sẽ không còn Trần gia nữa. Khách đến nhà thì là khách, ngươi lại khinh người. Cửa tiệm này giờ không còn đáng giá 500 triệu nữa rồi. Ta cho ngươi 2 lựa chọn. Thứ nhất, ta bỏ ra 500 vạn mua lại cửa tiệm này. Thứ hai, ta sẽ đưa ngươi vào danh sách đen thương mại, triệt đường làm ăn của ngươi.
Diệp tiên sinh, xin ngài hãy rủ lòng thương. 500 vạn này thật sự là quá ít. Vậy thì cứ đưa ngươi vào danh sách đen thôi. Đừng, 500 vạn thì 500 vạn vậy, cho ta một con đường sống. Còn các ngươi, cút ngay cho ta. Từ giờ trở đi, ngươi chính là trưởng quầy. Lấy cho ta chiếc nhẫn đẹp nhất của tiệm. Đa tạ Diệp tiên sinh, tôi sẽ lấy cho ngài ngay. Diệp tiên sinh, tôi thật sự hâm mộ Lâm Thi Vận. Giá mà tôi có thể nhận được một chiếc nhẫn đẹp. Ngươi là đại tiểu thư của Liễu gia, người tặng nhẫn cho ngươi không chỉ một người mà phải cả một hàng dài. Những kẻ theo đuổi ta đều là rác rưởi, ta đều không vừa mắt. Đúng rồi, Diệp tiên sinh, Trần gia muốn gặp ngươi. Muốn gặp ta? Vậy thì xem bọn họ có thành ý gì. Trần gia bằng lòng bỏ ra chục tỷ. Tốt, vậy ngươi đi sắp xếp đi, ta sẽ cho bọn họ một cơ hội quỳ lại ta. Được, đi thôi. Diệp Phàm, anh cuối cùng cũng về rồi. Mau về nhà với em. Về nhà làm gì? Nhà chúng ta có một lô hàng bị Hắc Long bang giữ lại. Ba em gọi chúng ta về nhà bàn bạc đối sách. Đi về nhà thôi. Đi thôi. Ba, mẹ. Lần này tiêu rồi. Lô hàng này chúng ta đã ký hợp đồng với người ta rồi, không thể giao hàng đúng hạn. Tiền phạt lên đến 100 triệu. Nhưng mà người của Hắc Long bang sao lại đột nhiên giữ hàng của nhà mình? Vương Hắc Long vẫn luôn theo Triệu gia. Lần này chắc chắn là do Triệu gia chỉ thị. Chung quy lại, Tô Tuyết, mẹ Thi Vận đều là tại cái tên phế vật này. Sớm không về, muộn không về, cứ đúng lúc Thi Vận cưới đại thiếu gia Triệu gia thì về. Lần này tiêu rồi, Triệu gia trả thù, phải để nó đi giải quyết, để nó đi tìm Hắc Long bang. Mẹ, bây giờ mà để Diệp Phàm đi tìm Hắc Long bang, chẳng phải là đẩy hắn vào hố lửa sao? Hôm cướp dâu, chẳng phải nó rất lợi hại sao? Còn nói cái gì muốn diệt Triệu gia? Ngươi đi diệt đi, đi diệt đi. Diệt Triệu gia chỉ giỏi ba hoa thôi. Diệp Phàm, đến lúc này rồi thì đừng có ra vẻ nữa. Được, Diệp Phàm, bây giờ ngươi hãy đến Hắc Long bang lấy hàng về. Nếu con lấy được hàng về thì sao? Nếu ngươi lấy được hàng về, ta sẽ không phản đối chuyện của ngươi và Thi Vận nữa. Được. Nhất ngôn cửu đỉnh. Nếu ngươi không lấy được hàng về, ngươi một phải lập tức chia tay con gái ta, đừng làm lỡ dở Thi Vận nữa. Được, cứ chờ mà xem. Diệp Phàm,